안녕하세요. 란입니다. Giá như thế nào ấy? Giá trung tâm là 400.000. Ok. Về giá tháng nếu như mà đặt ở dài hạn thì có giảm giá không? Ủa hết thôi. Phong độ riêng cũng có biển. Để cho chị xem phong đó nhá. Cái view nó khác đúng không? Ok. Tầng 4 450.000